Chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách độ pin cho máy bay đồ chơi. Ở đây mình sử dụng đồng hồ Vohm để xác định chân B cộng, B trừ trên máy bay. Các bạn lắp pin và tiến hành đo, nếu kim đồng hồ chỉ sang bên phải thì que đỏ là B cộng và que đen là B trừ. Sau khi xác định được chân B cộng và B trừ, chúng ta sẽ tiến hành hàn dây đỏ vào B cộng và dây đen vào B trừ. Tiếp theo, hàn tắc lối cho pin. Các bạn lưu ý, chúng ta chỉ cắt từng dây một để tránh trường hợp bị chập. Chúng ta luồn ống co nhiệt và tiến hành hàn. Sau khi hàn, chúng ta lắp thử pin mới vào máy bay. Ok, mọi thứ đã ổn, chúng ta sẽ dùng điều khiển để test thử. Như các bạn thấy, pin mới có kích thước tương đương với pin cũ. Chúng ta có pin mới với dung lượng tăng 30% và khối lượng thay đổi không đáng kể. Mình dùng keo nến để cố định rắc pin vào thân máy bay. Tới viên pin thứ hai, mình sẽ gỡ rắc cũ và hàn rắc mới vào pin.
Ở đây mình đã có 2 viên pin với 2 cách làm khác nhau. Chúng ta hàn rắc pin cũ vào rắc pin mới để sử dụng bộ sạc cũ. Test với bộ sạc cũ mọi thứ đều ổn. Một số bạn sẽ hỏi chúng ta có thể lắp 2 pin để tăng gấp đôi dung lượng. Câu trả lời là có, khi chúng ta ghép song song chúng ta sẽ có dung lượng pin gấp đôi. Nhưng có một vấn đề, đó là khi dung lượng pin tăng đồng nghĩa với việc khối lượng cũng tăng. Rõ ràng việc ghép thêm pin không phải ý tưởng hay bởi vì thời gian bay không được cải thiện đáng kể và motor lại bị quá tải. Mình đã cân pin và máy bay, mời các bạn tham khảo. Chúc các bạn thành công, cảm ơn các bạn đã xem clip.